sắc xứ như hữu tình giới không giới hạn, thanh hương vị xúc pháp xứ như hữu tình giới không giới hạn, nhãn giới như hữu tình giới không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như hữu tình giới không giới hạn, sắc giới như hữu tình giới không giới hạn, thanh hương vị xúc pháp giới như hữu tình giới không giới hạn, nhãn thức giới như hữu tình giới không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như hữu tình giới không giới hạn, nhãn xúc như hữu tình giới không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như hữu tình giới không giới hạn, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như hữu tình giới không giới hạn, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như hữu tình giới không giới hạn, địa giới như hữu tình giới không giới hạn, thủy hỏa phong không thức giới như hữu tình giới không giới hạn, nhân duyên như hữu tình giới không giới hạn, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như hữu tình giới không giới hạn, vô minh như hữu tình giới không giới hạn, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não như hữu tình giới không giới hạn. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như đất không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như đất không biên giới, nhãn xứ như đất không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như đất không biên giới, sắc xứ như đất không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như đất không biên giới, nhãn giới như đất không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như đất không biên giới, sắc giới như đất không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như đất không biên giới, nhãn thức giới như đất không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như đất không biên giới, nhãn xúc như đất không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như đất không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như đất không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như đất không biên giới, địa giới như đất không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như đất không biên giới, nhân duyên như đất không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như đất không biên giới, vô minh như đất không biên giới, hành thức danh sắc đục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não như đất không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như nước không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như nước không biên giới, nhãn xứ như nước không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như nước không biên giới, sắc xứ như nước không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như nước không biên giới, nhãn giới như nước không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như nước không biên giới, sắc giới như nước không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như nước không biên giới, nhãn thức giới như nước không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như nước không biên giới, nhãn xúc như nước không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như nước không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như nước không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như nước không biên giới, địa giới như nước không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như nước không biên giới, nhân duyên như nước không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như nước không biên giới, vô minh như nước không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não như nước không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như lửa không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như lửa không biên giới, nhãn xứ như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như lửa không biên giới, sắc xứ như lửa không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như lửa không biên giới, nhãn giới như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như lửa không biên giới, sắc giới như lửa không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như lửa không biên giới, nhãn thức giới như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như lửa không biên giới, nhãn xúc như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như lửa không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như lửa không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như lửa không biên giới, địa giới như lửa không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như lửa không biên giới, nhân duyên như lửa không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như lửa không biên giới, vô minh như lửa không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não như lửa không biên giới.
Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như gió không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như gió không biên giới, nhãn xứ như gió không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như gió không biên giới, sắc xứ như gió không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như gió không biên giới, nhãn giới như gió không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như gió không biên giới, sắc giới như gió không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như gió không biên giới, nhãn thức giới như gió không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như gió không biên giới, nhãn xúc như gió không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như gió không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như gió không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như gió không biên giới. Địa giới như gió không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như gió không biên giới, nhân duyên như gió không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như gió không biên giới, vô minh như gió không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não như gió không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như hư không không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như hư không không biên giới, nhãn xứ như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như hư không không biên giới, sắc xứ như hư không không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như hư không không biên giới, nhãn giới như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như hư không không biên giới, sắc giới như hư không không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như hư không không biên giới, nhãn thức giới như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như hư không không biên giới, nhãn xúc như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như hư không không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như hư không không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như hư không không biên giới, địa giới như hư không không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như hư không không biên giới, nhân duyên như hư không không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như hư không không biên giới, vô minh như hư không không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu bi khổ yêu não như hư không không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn lìa tướng tập hợp thiện, thọ tưởng hành thức uẩn lìa tướng tập hợp thiện, nhãn xứ lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ lìa tướng tập hợp thiện, sắc xứ lìa tướng tập hợp thiện, thanh hương vị xúc pháp xứ lìa tướng tập hợp thiện, nhãn giới lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới lìa tướng tập hợp thiện, sắc giới lìa tướng tập hợp thiện, thanh hương vị xúc pháp giới lìa tướng tập hợp thiện, nhãn thức giới lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới lìa tướng tập hợp thiện, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp thiện, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp thiện, địa giới lìa tướng tập hợp thiện, thủy hỏa phong không thức giới lìa tướng tập hợp thiện, nhân duyên lìa tướng tập hợp thiện, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên lìa tướng tập hợp thiện, vô minh lìa tướng tập hợp thiện, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não lìa tướng tập hợp thiện. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn lìa tướng tập hợp pháp, thọ tưởng hành thức uẩn lìa tướng tập hợp pháp, nhãn xứ lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ lìa tướng tập hợp pháp, sắc xứ lìa tướng tập hợp pháp, thanh hương vị xúc pháp xứ lìa tướng tập hợp pháp, nhãn giới lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới lìa tướng tập hợp pháp, sắc giới lìa tướng tập hợp pháp, thanh hương vị xúc pháp giới lìa tướng tập hợp pháp, nhãn thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhãn xúc lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc lìa tướng tập hợp pháp, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp pháp, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp pháp, địa giới lìa tướng tập hợp pháp, thủy hỏa phong không thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhân duyên lìa tướng tập hợp pháp, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên lìa tướng tập hợp pháp, vô minh lìa tướng tập hợp pháp, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não lìa tướng tập hợp pháp. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như định không biên giới,
Thọ tưởng hành thức uẩn như định không biên giới, nhãn xứ như định không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như định không biên giới, sắc xứ như định không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ như định không biên giới, nhãn giới như định không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như định không biên giới, sắc giới như định không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới như định không biên giới, nhãn thức giới như định không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như định không biên giới, nhãn xúc như định không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như định không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như định không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như định không biên giới, địa giới như định không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như định không biên giới, nhân duyên như định không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như định không biên giới, vô minh như định không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ hiu não như định không biên giới. Lại nữa thiện hiện, sắc uẩn bìa tự tánh sắc uẩn, chân như sắc uẩn là Phật pháp. Thọ tưởng hành thức uẩn, bìa tự tánh thọ uẩn vân vân, chân như thọ uẩn vân vân là Phật pháp. Nhãn xứ lìa tự tánh nhãn xứ, chân như nhãn xứ là Phật pháp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ, lìa tự tánh nhĩ xứ vân vân, chân như nhĩ xứ vân vân là Phật pháp. Sắc xứ lìa tự tánh sắc xứ, chân như sắc xứ là Phật pháp. Thanh hương vị xúc pháp xứ, lìa tự tánh thanh xứ vân vân, chân như thanh xứ vân vân là Phật pháp. Nhãn giới lìa tự tánh nhãn giới, chân như nhãn giới là Phật pháp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý giới, lìa tự tánh nhĩ giới vân vân, chân như nhĩ giới vân vân là Phật pháp. Sắc giới lìa tự tánh sắc giới, chân như sắc giới là Phật pháp. Thanh hương vị xúc pháp giới, lìa tự tánh thanh giới vân vân, chân như thanh giới vân vân là Phật pháp. Nhãn thức giới lìa tự tánh nhãn thức giới, chân như nhãn thức giới là Phật pháp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới, lìa tự tánh nhĩ tỷ thiệt thân ý